Tập 13. Tất cả đứng im. Đừng có mà ngừng bắn. Báo cáo thiếu tá, bên phải xe bị nổ đứt xích rồi. Sửa ngay. Rõ. Ra lệnh cho công binh rà mình. Rõ. Sao tụi nó chưa tới nữa ta? Anh ơi, hãy để em dẫn vài người xuống xem thử nha. Không được. Phó tướng dặn phải đợi ở đây. Thì tụi mình phải đợi thôi. Các đồng chí, trong 2 tiếng phải chiếm được chỗ này cho tôi. Rõ. Báo cáo. Mình dày đặc quá, không thể gỡ hết trong thời gian ngắn được. Bọn du kích này đúng là cáo già. Báo cáo, xích xe lại bị nổ đứt rồi, mà xích dự phòng không đủ dài. Không còn nhiều thời gian nữa. Nghe lệnh tôi. Bỏ xe tăng lại. Để vài người canh. Những người khác đi theo tôi. Men đường nhỏ mà đi, thiếu tá. Đi hướng đó là hẻm núi hiểm trở lắm. Rất nguy hiểm. Lỡ như câm miệng. Lỡ như cái gì hả? Anh không biết tình hình ở Kỳ Phong khẩu đang khẩn cấp à? Hẻm núi thì sao chứ? Đây vẫn là địa bàn của ta mà. Còn cách Kỳ Phong khẩu mấy chục cây số thôi. Tôi không tin đám bác lộ quân có gan phục kích ở đây. Lên đường. Rõ. Đi. Bọn Nhật thật sự đi rồi kìa. Xịt. Im coi. Thấy chưa? Phó tướng của tụi mình đỉnh chưa? Đỉnh cái gì mà đỉnh? Hên xui thôi. Mèo mù với cá rán đó. Lỡ đâu bom không trúng xe tăng của bọn Nhật thì sao? Hay là tụi nó gỡ hết 10 thì sao hả? Trung đoàn trưởng, dưới kia mấy tên Nhật tính sao đây? Ý cậu là hỏi cái xe tăng dưới đó phải không? Biết lái không? Không ạ. Theo tôi, rõ liền. Đi nào. Hổ tử, bọn Nhật cứng đầu lắm. Xích xe đứt rồi, chúng nó chẳng biết sửa đâu. Biết phải làm gì chưa? Sửa xe này cho tôi. Rõ luôn. Tôi thấy tụi nó kiểu này là giả vờ thôi. 9 phần là hư chiêu. Anh ơi, không phải tụi nó không đến đâu. Anh, để em dẫn 2 người xuống xem thử nha. Được, dẫn 2 anh em xuống đón thử xem. 2 cậu kia, đi theo tôi. Anh ơi, bọn Nhật tới rồi. Thật đó, thật. Tới thật rồi. Em,
Cầm vũ khí lên, nghe rõ đây. Chưa có lệnh của tôi, ai nổ súng trước là chết với tôi đó. Rõ chưa? Rõ, rõ. Dừng lại. Ngài thiếu tá. Sao vậy? Thiếu tá. Nhìn kìa, ra núi giữa hai ngọn kia kìa. Rất dễ bị phục kích đó. Nếu trên núi có quân mai phục, chúng ta rất khó qua được. Mà có qua thì cũng tổn thất nặng. Nhưng mà, thiếu tá, với lực lượng nhỏ của bọn du kích, em nghĩ tụi nó không đủ người để phục kích thêm hơn nữa. Quân đế quốc ta oai danh lừng lẫy thiên hạ, sao tụi nó dám chọc giận ta chứ? Tôi đoán bọn họ không có gan làm vậy đâu. Ai mà dám chạy xa tới tận khu Tigerhead để phục kích chứ? Ra trận đâu phải chuyện đùa. Sao có thể đoán mò được? Tôi thấy chỗ này bố trí hơi lạ nha. Gần đây còn con đường nào khác đi tới kỳ phòng khẩu không? Có thì có, nhưng đi đường đó phải vòng thêm 5 tiếng nữa đó. Ra lệnh cho quân đội tạm thời dừng tại chỗ chờ lệnh. Rõ. Đứng nguyên tại chỗ chờ lệnh. Ủa, Trần Chiêu Hòa vậy? Không vô à? Tính làm gì nữa đây? Anh ơi, lỡ bọn Nhật rút đi mất thì sao? Đợi thêm chút nữa. Đồng chí, chúng ta chỉ còn 1 tiếng nữa thôi. Xông lên cho tao. Em, nhanh lên. Chúng ta sắp không trụ nổi rồi. Xin diện quân, nhất định phải tới nhanh. Nhanh nhất có thể, phải tới ngay. Thưa thiếu tá, rút hay tiếp tục đây? Báo cáo, lữ đoàn trưởng điện tới, ra lệnh tăng tốc. Lập tức tới cửa gió khẩu chi viện. Truyền lệnh của tôi, toàn đội sẵn sàng bằng tốc độ nhanh nhất vượt qua thung lũng phía trước. Rõ. Chào rồi, chào rồi. Chúng vào rồi. Lão Tư, chuẩn bị. Bắn. Rổ. Thiếu tá, không ổn rồi. Chúng ta bị Bác Lộ quân bao vây rồi. Cái gì? Thiếu tá, hình như không phải Bác Lộ, là thổ phỉ. Khốn kiếp. Phản kích nhanh, bằng mọi giá phải phá dòng dây. Đi. Đại ca,
Xe bọc thép của quỷ Nhật tới rồi. Thiếu tá, hiện quân của ta tới rồi. Tốt, nhanh lên. Hội quân với họ. Rõ. Cái xe sắt này lạ thật, sao lại bắn nhầm người mình? Khốn kiếp, chuyện gì vậy? Thiếu tá trên núi, để tôi lên xử hắn. Mira, cậu đúng là chiến binh thực thụ. Trông cậy vào cậu. Đưa hắn bọc thuốc nổ, yểm trợ hỏa lực. Đại ca, là nhị đương gia với Sô Ư ta đó. Em, xong đây rõ. Chơi dao hả? Tao chơi súng nha. Chơi dao thì tao là tổ tông luôn. Được. Anh em nghe đây, ngoài xác quỷ Nhật ra, cái gì vác được, khiêng được, mà thì gom hết mang về Thanh Phong trại cho tao. Rõ. Lạ thật, sao viện quân quỷ Nhật vẫn chưa tới? Theo tốc độ hành quân bình thường của chúng thì đáng lẽ tới từ lâu rồi. Không lẽ chúng biết ta có mai phục trên dòng đường khác rồi? Triệu Kiệt nói cũng có lý. Thế này đi, Triệu Kiệt, cậu dẫn 2 đồng chí lên trinh sát, phát hiện quỷ Nhật là quay về ngay, không được ham đánh. Rõ rõ, đi mau. 2 cậu theo tôi. Báo cáo đoàn trưởng, chiến trường đã dọn xong. Yên tâm. Tốt, trận này đánh quá đẹp. Thông báo cho anh em, tối nay tôi bao rượu, uống cho đã. Rồi, thu quân. Thu quân. Trận đánh chặn của Hứa Quang Dinh quá xuất sắc. Tôi sẽ xin công lớn cho cậu ấy. Công đầu luôn. Thế nào rồi? Phát hiện gì chưa? Rốt cuộc ở đâu? Nói nhanh lên. Liên trưởng, tham mưu, tôi nghĩ 2 anh nên qua đó xem tận mắt. Đi. Buông cái tay chó đó ra cho tao. Buông tay ra. Tao nói cho mày biết, cái này tao thấy trước, là của tao. Mày thấy trước là của mày chắc. Tao mới là người thấy trước. Đưa đây. Mày đúng là đồ nhát gan. Lần này tao một hơi hạ hơn chục thằng quỷ Nhật đó. Mày giết được mấy thằng? Hơn chục á? Ai thấy mày giết hơn chục hả? Tao giết cũng không ít hơn mày đâu. 2 người thôi đi được chưa hả? Tránh ra. Mày giết là loại cao cỡ này hay chỉ thằng nhóc? Làm cái gì đấy? Cướp của tao à?
Cho mày. Đại ca, nhị đương gia, em. Mọi người nói xem trận này thu được nhiều đồ thế này, vậy công đầu nên ghi cho ai đây? Chắc chắn là nhị đương gia rồi. Phó tướng ơi, phó tướng. Anh hai, nói gì đi chứ? Tôi phục rồi. Trận này đánh đẹp thật, phục sát đất luôn. Chào. Anh em à, không đúng phải gọi là phó tướng mới đúng. Chào, phó tướng, tôi mời anh một chén. Cạn nào. Tốt, tốt, phó tướng, phó tướng. Khoan, dừng chút. Phó tướng, tôi hỏi anh cái này nè. Hỏi đi. Cái con rùa sắt của bọn Nhật ấy không phải bị hư rồi sao? Chuyện đó dễ òm. Cái xe bọc thép đó thực ra không sao cả, chỉ là bên phải bị đứt 2 khớp xích thôi. Bọn Nhật không nối được xích dự phòng nên bỏ xe lại luôn. Đúng rồi. Mà sao anh lái nó về được vậy? Gì cơ? Anh hỏi là sao anh lái nó về được đó. Còn gì dễ hơn? Xích bên phải hư thì tháo bên trái ra nối qua một khớp, vẫn chạy ngon lành chứ sao. Em, phó tướng của tụi mình đó nha. Không chỉ gan lì mà còn cực thông minh luôn. Chào. Em, cùng nâng chén mừng phó tướng. Mừng phó tướng. Cạn nào. Phó tướng. Phó tướng ơi, phó tướng. Báo cáo. Vừa nhận được tin, căn cứ Kỳ Phong khẩu đã bị quân Bát Lộ chiếm rồi. Toàn bộ quân Nhật đều bị tiêu diệt, không ai sống sót. Cái gì cơ? Còn đội tiếp viện của Yamashita đâu? Sao chưa tới đúng giờ? Chúng tôi vẫn chưa liên lạc được với trung đội trưởng Yamashita. Mau lên, tập hợp toàn quân ngay. Rõ. Nhanh lên. Đồng chí, trận chiến ở Kỳ Phong khẩu lần này, tuy ta có chịu chút tổn thất, nhưng đã thành công nhổ bỏ cái gai ở căn cứ Kỳ Phong khẩu, diệt sạch quân Nhật cố thủ, xóa bỏ một trở ngại lớn cho sự phát triển của khu căn cứ chúng ta. Nói thật, trận này có thể gọi là đại thắng luôn đó. Nào anh em, nâng chén, cạn ly. Cạn ly nào. Cạn hết, không chừa giọt nào. Cạn nha. Hay lắm. Giờ thì tôi muốn tuyên dương công trạng. Nhưng mà công đầu nên cho ai đây ta? Tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 1 có mặt. Anh trực tiếp dẫn quân đánh chính diện, đối đầu với quân chủ lực của Nhật, chiếm được Kỳ Phong khẩu. Công lớn lắm. Cảm ơn trung đoàn trưởng. Khoan cảm ơn vội. Công của anh tôi ghi nhận rồi, nhưng mà công đầu lần này tôi chưa thể trao cho anh được. Sao vậy ạ? Trung đoàn trưởng, ngồi xuống đã. Nghe tôi nói. Ngồi xuống. Ngồi xuống đi. Mọi người nghĩ xem, trong trận Kỳ Phong khẩu, ai là người chặn đứng quân tiếp viện từ La Dương, giúp đại quân của ta có được thời gian quý giá để tấn công. Nếu không có màn chặn đó, căn cứ Kỳ Phong khẩu này chúng ta chưa chắc đã chiếm được. Vậy mọi người nghĩ xem, công đầu này nên trao cho ai? Đại đội 3, phải trao cho đại đội 3. Trung đoàn trưởng, tôi cho rằng công đầu thuộc về đại đội trưởng Hứa. Đúng đó. Cho đại đội 3, Hứa Quang Vinh giỏi lắm. Cho đại đội 3, đúng. Đại đội 3, đại đội 3, tiểu đoàn trưởng, anh còn ý kiến gì không? Trung đoàn trưởng, tôi cũng đồng ý, nên trao cho đại đội trưởng Hứa. Đúng. Hứa Quang Vinh có mặt. Trận này chiếm được Kỳ Phong khẩu, tôi quyết định trao đại đội 3 của anh phần thưởng tập thể hạng nhất. Không, khoan. Dừng lại chút, đừng vội khen tôi vậy. Trung đoàn trưởng, nói thật nhé, công này đại đội 3 tụi tôi không dám nhận đâu. Tại sao? Đoàn trưởng, tôi Hứa Quang Vinh làm người quang minh,
không chơi trò mờ ám. Thật ra trận đánh diện này, chúng tôi không hề gặp một tên quỷ Nhật nào, cũng không bắn nổi một viên đạn. Trận này căn bản không phải do đại đội 3 đánh. Không phải họ đánh, không có một ai cả. Hứa Quang Dinh, không được nói bậy. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Mấy trăm quân tiếp về diện Nhật từ Lai Dương xuất phát, không hiểu sao lại bị tiêu diệt sạch ở Nhất Tuyến Thiên. Cái gì? Hàng trăm tên quỷ Nhật đều bị tiêu diệt. Dân, khi chúng tôi tới nơi, xác quỷ nằm la liệt khắp nơi. Còn có cả một chiếc xe tăng cũng bị đánh nổ rồi. Vậy trận này là do ai đánh? Chúng tôi cũng không biết. Rất kỳ lạ. Nhưng chắc chắn là do cao thủ ra tay. Trận này đánh thật sự quá đẹp. Mời tướng quân. Thưa Lữ đoàn trưởng, thuộc hạ Tanakaji vừa nhận điện khẩn từ bộ chỉ huy. Tanaka thấy tiếp chậm trễ, kính mong Lữ đoàn trưởng lượng thứ. Tanaka-kun, cậu vất vả rồi. Mời. Tướng quân. Anh tận mắt thấy rồi chứ? Tận mắt thấy rồi. Đoàn trưởng, hơn 200 tên quỷ Nhật, không sót lại một mạng nào. Trận này đánh đúng là quá đẹp. Dựa theo biên chế của ta, tôi thấy ít nhất phải cần lực lượng cấp tiểu đoàn trở lên. Vậy theo anh, trận này là do ai đánh? Tôi cũng nghĩ không ra là ai làm. Đoàn thử nghĩ xem, tình hình địch ta quân bạn quanh Hổ Đầu Sơn, chúng ta nắm rõ như lòng bàn tay rồi mà. Nghĩ tới nghĩ lui, cũng không có đơn vị nào mạnh tới mức đó. Anh xem này, quân quốc dân năm ngoái đã rút rồi, nên lực lượng kháng Nhật ở Hổ Đầu Sơn hiện giờ chỉ còn mỗi trung đoàn độc lập của ta. Ngoài ra chỉ có đội của Chu Tử Minh ở Thanh Phong trại, cùng lắm hơn trăm người, vài chục khẩu súng. Sao họ có thể tiêu diệt được cả một trung đội quỷ Nhật? Chuyện này thú vị thật, lạ, quá lạ rồi. Tham mưu trưởng lý, anh lập tức cho người đi điều tra, nhất định phải tra ra ai là người đánh trận này. Chúng ta nhận món quà lớn thế này, không thể nhận không được. Đúng vậy, quan trọng là một đội quân đánh giỏi thế này. Người chỉ huy chắc chắn không tầm thường. Tôi muốn gặp vị anh hùng này một lần. Được, tôi đi tra ngay. Tốt, vậy tôi đi đây, đoàn trưởng. Đúng là một chỉ huy giỏi. Báo cáo, tìm ra chưa? Tìm ra rồi, dẫn đường. Rõ. Kìa, sao lại thành ra thế này? Lũ người Trung Quốc đê tiện, một lũ khốn nạn. Hạo Nhi của ta, Hạo Nhi ngoan của ta, con là dũng sĩ của Đại Nhật Bản Đế quốc, con là anh hùng của gia tộc Cận Vệ. Cậu nhất định sẽ báo thù cho con. Ta sẽ chém đầu bọn người Trung Quốc đáng chết đó, chém sạch tất cả, đặt trước linh vị của con để tế lễ. Trung Quốc có một câu danh ngôn: thắng bại là chuyện thường của binh gia. Tanaka-kun, ly rượu này coi như tiễn cậu lên đường. Cảm ơn Lữ đoàn trưởng. Tanaka-kun, Hoàng quân bị phục kích ở Nhất Tuyến Thiên. Theo ý cậu, là do ai gây ra? Có thể tiêu diệt toàn bộ đội xe chiến đấu của ta cùng một trung đội bộ binh với trang bị của Bác Lộ quân. Ít nhất cũng phải cần lực lượng cấp trung đoàn trở lên. Nhưng lúc đó, trung đoàn độc lập Hổ Đầu Sơn của Bác Lộ đang vây đánh cứ điểm cửa gió khẩu. Họ không thể còn dư quân lực được. Nói tiếp đi. Thuộc hạ cho rằng
Cuộc tập kích lần này chắc chắn là do quân chính quy quốc dân đảng thực hiện, và ít nhất cũng là lực lượng cấp trung đoàn trở lên. Quân chính quy quốc dân đảng đột nhiên xuất hiện ở khu vực Lai Dương với lực lượng từ một trung đoàn trở lên. Cơ quan tình báo của chúng ta trước đó không hề nắm được tí thông tin nào sao? Có thể như vậy sao? Cái này thuộc hạ cũng nghĩ mãi mà không hiểu nổi. Nhưng mà sức chiến đấu của địch đã nói lên tất cả rồi. Từ chuyện này mà xem, lực lượng kháng Nhật ở khu vực Lai Dương đúng là đáng để ta phải chú ý cao độ. Thuộc hạ vô năng khiến cho quân đội Đại Nhật Bản chịu tổn thất nặng. Tanaka chỉ còn cách mổ bụng tạ tội với Thiên Hoàng thôi. Tanaka-kun, anh là quân nhân của đế quốc. Tuân lệnh là nghĩa vụ của người lính. Lần này sở chỉ huy gọi anh về là có nhiệm vụ khác. Tanaka-kun, không cần tự trách. Nào, chúng ta cùng cạn chén này đi. Cảm ơn ngài đoàn trưởng. Nhị ca, ông xem bây giờ huynh đệ ai nấy đều áo da, rượu mạnh, vui phết chứ nhỉ. Trong ngoài đều nóng rực luôn. Hay là ta nóng đâu đánh đó đi. Làm thêm phi vụ nữa cho đã. Gần đây ông có kế hoạch gì không? Có chứ, thật đó nha. Anh em đều thích đi theo ông mà. Nói đi, nói đi. Rút. Chuyển nhà. Chuyển đi đâu cơ? Trận này tụi mình đánh nổi danh rồi. Giờ có thể ra ngoài chiêu mộ thêm anh em. Rời Thanh Phong trại lên Nhị Long Cương. Nhị Long Cương á? Ông nói linh tinh cái gì vậy? Nơi đó ra khỏi Sơn Đông rồi đó. Đại ca, bố trí của quân Nhật tôi nắm rõ lắm. Họ chia khu phòng thủ rõ ràng. Trước giờ tụi mình chỉ đánh lẻ tẻ thôi, chưa lọt vào tầm ngắm của chúng. Nhưng mấy vụ gần đây đánh lớn quá rồi. Thế nào chúng cũng điều đại quân đến càn quét. Với số anh em hiện tại, chắc chắn sẽ thiệt to. Thế nên chi bằng rút đi, đổi chỗ khác rồi tiếp tục quậy. Cứ đánh linh hoạt qua lại, vừa đánh vừa mở rộng lực lượng. Đợi khi nào có tầm 1.800 anh em, lúc đó ta có thể bàn chuyện với quốc quân. Với bản lĩnh của đại ca, làm đoàn trưởng chắc dễ như chơi. Nhị ca, ý ông nghe cũng hợp lý đấy. Nhưng mà rời nhà đi xa thế, tôi thấy hơi khó chịu à nha. Đại ca, ý anh là sao? Nhị ca, để tôi nghĩ thêm đã. Nào. Này lão Tôn, đi nhanh lên, trời sắp tối rồi. Với lại khu này dạo này loạn lắm đó. Mất mấy xe lương thực này thì biết ăn nói sao với mấy anh bác lộ quân. Ha, đúng rồi. Nào anh em, cố lên, nhanh chân nào. Rồi, đi thôi. Đứng hết lại cho tao. Trên xe chở cái gì đó? Đại hiệp ơi, là lương thực à? Lương thực. Phải, là lương thực. Mấy người qua đó kiểm tra xem. Đại ca, đúng là lương thực thật. Trông cũng ngon ghê nhỉ. Kéo hết về Thanh Phong trại cho tao. Đại hiệp, đại hiệp. Đại hiệp ơi, đây là lương dân gom góp lại để gửi cho đội kháng Nhật đó. Cái gì cơ? Là lương thực gửi cho đội kháng Nhật. Vậy là các người gặp đúng người rồi đó. Bọn tao chính là đội kháng Nhật đây. Kéo về đi. Trung đội trưởng, không phải dân làng bảo gửi lương thực sao? Sao vẫn chưa thấy tới vậy? Đừng gấp, đợi thêm chút đi. Rõ. Đồng chí, có chuyện gì thế? Cướp, lũ cướp mất lương thực của ta rồi.
Cướp hết lương thực rồi. Phải đó, là bọn cướp Thanh Phong trại. Chúng cướp hết lương thực rồi. Bọn cướp giờ ở đâu? Vừa mới đi không xa đâu. Ở đâu? Đằng kia, mới đi chưa xa đâu. Anh em đâu? Theo tôi đuổi theo. Đi. Quê gốc ở huyện Hàn Thành, tỉnh Sơn Tây. Đại ca, làm cái gì đấy? Gấp như cháy nhà vậy. Có chuyện Bác Lộ. Có Bác Lộ quân đuổi tới rồi. Bác Lộ à? Ta với Bác Lộ có thù oán gì đâu. Em, ôm chặt vũ khí cho tôi. Không có lệnh của tôi, ai cũng không được nổ súng. Nghe rõ chưa? Rõ. Các huynh đệ ở Thanh Phong trại. Các vị anh hùng Thanh Phong trại, có phải các vị hiểu lầm rồi không? Mấy xe lương thực này là bà con đóng góp cho Bác Lộ quân chúng tôi, đúng không? Đúng. Lương công. Chuyện này đúng là bọn tôi không biết thật. Đã là Bác Lộ quân thì cũng phải nể mặt. Em, để lại cho người ta một xe. Đi. Khoan đã. Các vị hảo hán, chúng tôi được đoàn trưởng Khâu phái đến nhận lương. Nếu thiếu một xe thôi, tôi sợ về không biết ăn nói sao. Mấy xe lương này e là các vị phải để lại hết. Nói cái gì vậy? 3 tờ giấy vẽ cái đầu lừa à? Mà mũi anh to cỡ nào mà dám nói vậy? Nói nhảm cái gì thế? Cho cậu một xe là đã nể mặt lắm rồi. Sao? Ngứa da, nói chuyện với ai thế? Chán sống rồi hả? Lại đây. Thôi ôi thôi. Đã đều là lực lượng kháng Nhật. Em, để lại cho họ 3 xe lương. Nhưng có điều, chuyện không nói thì không rõ. Không cãi thì không thông. Không phải Thanh Phong trại bọn tôi sợ Bác Lộ quân. Mấy hôm trước, ở Nhất Tuyến Thiên, cả một trung đội lính Nhật bị diệt sạch. Anh biết là ai làm không? Chính là Thanh Phong trại bọn tôi làm đó. Cái gì? Lính Nhật ở Nhất Tuyến Thiên là do Thanh Phong trại các anh giết? Sao? Sợ rồi à? Tôi nói cho anh biết. Từ khi nhị đương gia bọn tôi tới, Thanh Phong trại đánh trận, chạm khắc gì Quan Vân Trường rời Tào Tháo, giật ải chém tướng. Đừng nói là một trung đội lính Nhật, cho dù là Bác Lộ quân độc lập đoàn của anh, bọn tôi cũng chẳng thèm đặt vào mắt. Hôm nay là nể mặt đoàn trưởng Khâu, coi như tôi bán anh một ân tình. Em, rút. Rõ. Cái gì? Chu Vệ Quốc. Anh nói là người từng tới Hổ Đầu Sơn bọn ta. Chu Vệ Quốc đó à? Đúng vậy. Nhưng không hiểu sao anh ta lại đi làm thổ phỉ. Đại Long, gọi tất cả cán bộ từ cấp đại đội trở lên tới đây cho tôi. Rõ. Đại tá Tanaka ra chỉ huy tác chiến bất lợi, đã bị bộ tư lệnh Hoa Bắc triệu hồi. Theo lệnh của tư lệnh ta Hazao, tôi dẫn lữ đoàn hỗn hợp độc lập tiến vào Lai Dương. Hy vọng chư vị phối hợp toàn lực, nhanh chóng tiêu diệt lực lượng kháng cự ở Hổ Đầu Sơn. Rõ. Hiện tại, cộng với các đơn vị đồn trú trước đó ở Lai Dương, Thái Phong, Thanh Nguyên, tổng binh lực của chúng ta tại khu vực này đã vượt quá 1 vạn quân. Thưa ngài, dù là thế lực nào cũng không thể ngăn nổi cuộc tấn công của Hoàng quân Đại Nhật Bản. Rất tốt. Có lữ đoàn trưởng đích thân chỉ huy, trên rằng việc tiêu diệt lực lượng Bác Lộ quân ở Hổ Đầu Sơn chỉ còn là vấn đề thời gian. Tôi ra lệnh ngay bây giờ, toàn bộ đơn vị bước vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Đồng chí, còn nhớ trận Kỳ Phong Khẩu không? Đội đã hỗ trợ chúng ta đánh diện binh ấy. Đội đó, bây giờ chúng ta đã điều tra ra rồi. Tìm ra rồi à? Là quân quốc dân à?
Anh đoán không ra đâu. Diệt gọn một trung đội lính Nhật. Là đội của Chu Tử Minh ở Thanh Phong trại. Thanh Phong trại à? Chỗ đó chỉ hơn 100 người. Có mấy chục khẩu súng thôi. Sao có thể tiêu diệt được cả một trung đội lính Nhật? Chu Tử Minh đánh được trận này là vì bọn họ mới có thêm một nhị đương gia cực kỳ giỏi đánh trận. Người đó họ Chu, tên là Chu Vệ Quốc. Chính là Chu Vệ Quốc đó. Trước đây anh ta từng tới Hổ Đầu Sơn của chúng ta. Cái gì? Từng tới Hổ Đầu Sơn? Vậy sao sau này lại chạy sang Thanh Phong trại? Đoàn trưởng, là lỗi của tôi. Chuyện của Chu Vệ Quốc do tôi xử lý không khéo nên anh ta mới bỏ đi. Đoàn trưởng, còn tôi nữa. Chẳng qua, nghe nói người ta xuất thân từ quốc dân quân. Giờ là lúc nào rồi? Kẻ thù lớn đang ở trước mặt. Chúng ta là người cộng sản, phải có tấm lòng và khí độ như thế nào? Hai cậu ngồi xuống đi. Đương nhiên rồi. Đồng chí Lý Dũng, Hứa Quang Dinh dám chủ động đứng ra, chứng tỏ nhận thức và giác ngộ của hai đồng chí vẫn là rất cao. Nhưng tôi mong rằng sau này những chuyện như thế ở Hổ Đầu Sơn sẽ không bao giờ tái diễn nữa. Rõ. Cảm ơn đoàn trưởng đã phê bình. Được rồi, bây giờ mọi người cùng bàn xem vấn đề này nên giải quyết thế nào. Hiện tại căn cứ của ta thiếu nhất chính là chỉ huy có kinh nghiệm đánh với lính Nhật. Chu Vệ Quốc chỉ dẫn hơn 100 thổ phỉ mà đã tiêu diệt còn một trung đội lính Nhật. Nhân tài như vậy nhất định phải mời về Hổ Đầu Sơn. Đúng, tôi ủng hộ ý kiến của doanh trưởng một. Nếu anh ta thực sự giỏi như vậy, chỉ cần chịu tới chức doanh trưởng này tôi nhường cho anh ta cũng được. Tốt, xem ra mọi người đều đồng ý thu nhận Chu Vệ Quốc. Vậy thì tốt. Giờ bàn tiếp xem cử ai đi là thích hợp nhất. Đoàn trưởng, để tôi đi. Một người làm, một người chịu. Chuyện này do tôi làm sai. Tôi bảo đảm sẽ đưa Chu Vệ Quốc về. Không, là mời về. Ngồi xuống, ngồi xuống. Tôi không đi. Chuyện này tôi xử lý có hơi quá tay thật. Nhưng bảo tôi đi mời một sĩ quan quốc dân đại về giúp ta đánh Nhật, tôi không làm được. Cậu chỉ có thái độ vậy thôi sao? Cậu có đi cũng chẳng mời được người ta về đâu. Tôi đề nghị đồng chí Phạm Tiểu Vũ và đồng chí Trần Di đi cùng với liên trưởng Hứa. Tôi không đồng ý để liên trưởng Hứa đi. Anh nói xem, lý do là gì đoàn trưởng? Thanh Phong trại dù sao cũng là ổ thổ phỉ. Người là do liên trưởng Hứa là mất lòng mà bỏ, giờ lại bảo anh ấy đi. Chẳng phải đẩy anh ấy vào chỗ chết sao? Đúng vậy, đoàn trưởng, tôi cũng thấy để liên trưởng Hứa đi là không hợp. Tôi thì cho rằng không ai phù hợp hơn Hứa Quang Dinh cả. Hứa Quang Dinh đi. Trước hết thể hiện thái độ của độc lập đoàn chúng ta. Cho dù Vệ Quốc chưa thể lập tức trở về Hổ Đầu Sơn, thì ít nhất chúng ta cũng cho anh ta thấy sự chân thành của Bắc Lộ Quân. Ít nhất chúng ta có thể liên minh với Thanh Phong trại, tạo thế có lợi để đánh Nhật. Hứa Quang Dinh, cậu buông bỏ gánh nặng, đi nhẹ nhàng. Tôi tin Chu Vệ Quốc giỏi đánh trận như vậy, tuyệt đối không phải người nhỏ nhen. Anh ta chắc chắn là người làm việc lớn. Vì thế, chỉ cần cậu cho anh ta thấy thành ý và thái độ của Bắc Lộ Quân chúng ta, tôi tin họ sẽ không làm khó cậu. Tôi xin bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. Đồng chí Trần Di có mặt. Cô là cán bộ tuyên truyền của đoàn bộ. Công tác mặt trận thống nhất cũng là nhiệm vụ của cô. Chính ủy đã nói với tôi rồi, bảo cô đi cùng liên trưởng Hứa. Tôi hoàn toàn đồng ý. Xin đoàn trưởng và chính ủy yên tâm, chúng tôi nhất định hoàn thành tốt nhiệm vụ. Đồng chí Phạm Tiểu Vũ tuy còn trẻ, nhưng đầu óc rất linh hoạt. Trên đường về Hổ Đầu Sơn, chính cô ấy là người luôn chăm sóc Chu Vệ Quốc. Hai người lại có giao tình riêng khá tốt. Cô ấy đi nhất định sẽ có tác dụng. Tôi hoàn toàn đồng ý. Các đồng chí, hiện nay cuộc kháng chiến chống Nhật đã bước vào giai đoạn gian khổ nhất. Trong chiến tranh, điều quan trọng nhất là gì? Ở một khía cạnh nào đó, con người là quan trọng nhất. Và bản lĩnh lớn nhất của Bắc Lộ Quân chúng ta chính là biết dùng người.
chờ dùng người cho đúng.